Cập nhật tình hình cuộc xung đột ở Đông Âu, Ukraine hứng đòn oanh kích mới, nói Nga phóng hàng loạt tên lửa từ trên không và trên biển. Đòn tấn công khiến 90% thành phố Lviv mất điện. Trong khi đó, khu vực Luhansk và Kherson tiếp tục đỏ lửa giao tranh. Giữa lúc mặt trận sục sôi, Kiev ngày đêm lo bị tấn công từ hướng Belarus. Tình hình ở khu vực nhạy cảm này ra sao? Một số tin tức đáng chú ý khác, Anh gửi trực thăng Shikin tới Ukraine. Khảo sát cho thấy nhiều người Nga bi quan về tương lai. NHK đưa tin tàu Trung Quốc lượn quanh các đảo của Nhật Bản trong 334 ngày. Đảo Đài Loan kêu gọi Nhật Bản hợp lực bảo vệ an ninh. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu bản tin, mời quý vị cập nhật những tin tức liên quan đến cuộc xung đột nảy lửa ở Đông Âu. Thưa quý vị, vào ngày 29 tháng 12, Không quân Ukraine cho biết nước này đã hứng chịu một đợt oanh kích dữ dội mới từ Nga. Ước tính là 120 tên lửa đã được phóng từ trên biển và trên không. Bộ Tư lệnh Không quân Ukraine cho biết Moscow đã phóng tên lửa hành trình trên không và trên biển từ máy bay chiến lược và tàu chiến chủ lực. Các vụ nổ đã được báo cáo ở nhiều khu vực. Chính quyền Ukraine đã báo cáo về tình trạng mất điện. Trong ngày 29 tháng 12, thị trưởng Kiev Vitaly Klitschko dẫn thông tin sơ bộ của lực lượng phòng không xác nhận có ít nhất 15 tên lửa Nga đã bị phá hủy trên bầu trời thủ đô. Trước đó, ông đã ghi nhận một số vụ nổ trong thành phố, có 3 người bị thương và 2 ngôi nhà bị hư hại do trúng mảnh vỡ từ tên lửa bị đánh chặn. Trong khi đó, tại Odessa có thông tin cho rằng 21 tên lửa đã bị bắn hạ. Lãnh đạo khu vực Odessa, Maxim Marchenko cho biết các mảnh tên lửa đã rơi xuống một tòa nhà dân cư nhưng chưa ghi nhận thương tích. Ông mô tả vụ bắn phá vào hôm 29 tháng 12 là một cuộc tấn công tên lửa lớn vào Ukraine. Cũng có thông tin cho rằng các tên lửa đã bị đánh chặn ở khu vực Sumy thuộc phía đông bắc. Theo Sky News, đòn pháo kích mới diễn ra sau cuộc tấn công bằng máy bay không người lái của Nga trong đêm 28 tháng 12 nhắm vào một số khu vực của Ukraine. Ukraine tuyên bố 5 máy bay không người lái đã bị bắn hạ ở thành phố Dnipro. Giới quan sát cho rằng chúng có thể là máy bay không người lái Shahed-136 do Iran sản xuất. Thưa quý vị, thành phố Lviv, miền Tây Ukraine gần như mất điện vào sáng ngày 29 tháng 12 theo giờ địa phương sau đợt oanh kích mới. Thị trưởng của thành phố ông Andriy Sadovy cho biết nhiều vụ nổ đã được ghi nhận trong khu vực vào ngày 29 tháng 12. Ông xác nhận khu vực đã rơi vào tình trạng mất điện hàng loạt, 90% thành phố hiện không có điện. Ông Sadovy nói thêm rằng nguồn cung cấp nước có thể bị gián đoạn. Khi các cuộc không kích mới xảy ra, người dân đã được kêu gọi gấp rút tìm nơi trú ẩn. Mặt khác, ở vùng Kharkiv phía đông bắc Ukraine, trong bài đăng trên Telegram, chỉ huy quân sự khu vực Ole Chernihiv cũng xác nhận có 4 tên lửa Nga đã tấn công thành phố vào hôm 29 tháng 12, có khả năng là tên lửa S-300. Chúng nhắm mục tiêu vào các cơ sở hạ tầng quan trọng. Vị quan chức nói thêm các nỗ lực tìm kiếm và cứu hộ đang diễn ra. Ông lưu ý nguy hiểm vẫn chưa qua và kêu gọi người dân ở yên tại các nơi trú ẩn. Trong khi đó, cuộc chiến giành quyền kiểm soát thành trì Luhansk giữa Nga và Ukraine ngày một cam go hơn. Trong khi lực lượng của Kiev đang cố gắng giành lấy khu vực này, thì Moscow ra sức tăng quân để củng cố các phòng tuyến. Theo NHK, quân đội Ukraine đang tiếp tục phản công để giành lại các vùng lãnh thổ mà Nga kiểm soát. Tại khu vực Luhansk ở phía đông, lực lượng của Kiev dường như đang đẩy mạnh tấn công để kiểm soát thị trấn Kremina. Hôm 28 tháng 12, Bộ Quốc phòng Anh cho biết Nga có thể đã tăng cường lực lượng xung quanh Kremina, vì khu vực này rất quan trọng về mặt hậu cần đối với lực lượng nước này. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đề xuất một kế hoạch hòa bình 10 điểm, bao gồm yêu cầu Nga rút quân và khôi phục toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine. Tuy nhiên, hôm 28 tháng 12, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov đã chỉ trích đề xuất này. Ông Peskov nói không thể có kế hoạch hòa bình nào cho Ukraine mà không tính đến những khu vực liên quan đến lãnh thổ Nga, nhất là 4 khu vực đã sáp nhập vào đất nước chúng tôi. Nga cho rằng có rất ít triển vọng đạt được hòa bình. Chính quyền Tổng thống Vladimir Putin khẳng định ông Zelensky phải chấp nhận việc Moscow sáp nhập 4 khu vực của Ukraine như một điều kiện để bắt đầu đàm phán. Tại mặt trận miền Nam, thành phố Kherson tiếp tục hứng chịu các cuộc tấn công dữ dội bằng súng cối và pháo binh của lực lượng Nga từ bờ đông sông Dnipro. Reuters đưa tin hôm 29 tháng 12, khu vực Kherson vẫn bị các lực lượng Nga bắn phá dù quân đội xứ Bạch Dương đã rút lui về bờ đông sông Dnipro vào tháng trước. Vào hôm 28 tháng 12, Phó Chánh Văn phòng của Tổng thống Ukraine, ông Kyrylo Tymoshenko cho biết Nga đã pháo kích trúng khu vực khoa sản của một bệnh viện, rất may là không có ai bị thương. Nhân viên và bệnh nhân đã kịp thời được chuyển đến một nơi trú ẩn. Sản phụ Olha Prisisko chia sẻ với Reuters, thật đáng sợ, tiếng nổ vang rền, tay nắm cửa sổ bắt đầu rơi ra. Ôi, đến giờ nghĩ lại tôi vẫn còn run.
Khi chúng tôi đến tầng hầm, cuộc pháo kích vẫn chưa kết thúc. Trong khi đó, Moscow đã nhiều lần phủ nhận việc nhắm mục tiêu vào dân thường. Trong một bài phát biểu, Tổng thống Ukraine Zelensky đã kêu gọi người dân bày tỏ yêu thương với những người xung quanh của mình thường xuyên hơn. Ông nói chúng ta không đánh mất lòng trắc ẩn của mình dù đã phải chịu đựng những tháng ngày khủng khiếp. Chúng ta cũng giữ vẹn nguyên điều đó, mặc cho một năm khó khăn vẫn đang đợi ở phía trước. Trong khi đó, mối đe dọa với Ukraine vẫn hiện hữu ở phía bắc đất nước. Newsweek dẫn thông tin tình báo của Kiev cho biết, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã huy động một nhóm 10.200 binh sĩ tới Belarus. Diễn biến trên xảy ra khi có nhiều quan ngại rằng ông chủ điện Kremlin có thể yêu cầu người đồng cấp Belarus Alexander Lukashenko phát động một mặt trận mới dọc biên giới Belarus và Ukraine. Newsweek đánh giá cho đến nay Belarus đã đóng vai trò đồng tham chiến với Nga trong cuộc xung đột ở Đông Âu khi cho phép Moscow dùng căn cứ quân sự, bệnh viện của mình. Tuy nhiên, Minsk không triển khai quân đội tác chiến với đồng minh. Theo hãng tin Ukrainska Pravda, hôm 28 tháng 12, người đứng đầu dịch vụ biên phòng nhà nước Ukraine Serhiy Deniko cho biết hàng ngàn binh sĩ Nga đã được bố trí ở Belarus. Tuy nhiên, bấy nhiêu là không đủ để Nga tiến hành một cuộc tấn công vào Ukraine. Ông Deniko nói tình báo Ukraine vẫn đang theo dõi tình hình ở Belarus mỗi ngày. Ông lưu ý thêm rằng các quan chức Ukraine được các trợ lý bí mật hỗ trợ theo dõi hoạt động của Nga ở Belarus. Trước đó, Viện Nghiên cứu Chiến tranh đưa tin Nga có thể đang tạo dựng một cuộc tấn công mới vào Kiev. Tuy nhiên, một nhóm chuyên gia nhận định nguy cơ xảy ra một cuộc công kích từ Belarus vẫn còn thấp. Theo ISW trong tuần này, Bộ Tổng tham mưu Ukraine cũng đã nhắc lại rằng họ không nhận thấy quân đội Nga ở Belarus đang thành lập một nhóm tấn công. Phát ngôn viên của lực lượng biên phòng Ukraine Andriy Demchenko nói rằng tình hình ở biên giới với Belarus vẫn nằm trong tầm kiểm soát. Ông Demchenko lưu ý thêm Nga và Belarus đã cố tình gây căng thẳng dọc biên giới phía bắc Ukraine thông qua các cuộc tập trận chung và triển khai phương tiện quân sự. Theo ISW, các tổng thống Nga và Belarus đã gặp lại nhau ở Saint Petersburg trong tuần này. Tuy nhiên, Viện Nghiên cứu lưu ý rằng các thông tin từ cuộc họp là mơ hồ và dường như không cho thấy hai nước sẽ xúc tiến bất kỳ hoạt động quan trọng nào. Newsweek trước đó đưa tin, ông Putin cho biết cuộc gặp với ông Lukashenko diễn ra không chính thức, nhưng hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về những vấn đề nghiêm trọng. Thưa quý vị, xung đột ở Ukraine đã tạo nên rào cản lớn trong quan hệ giữa hai ông lớn Mỹ-Nga. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã chia sẻ trên kênh truyền hình 1 của Nga rằng những tuyên bố gần đây của Tổng thống Mỹ Joe Biden về cuộc khủng hoảng ở Đông Âu là phi logic. Lý lẽ của ông Lavrov là gì? Xin mời quý vị cùng tìm hiểu. Cụ thể, ông Lavrov nói Tổng thống Biden liên tục nói rằng Ukraine cần giành chiến thắng để ngăn chặn Thế chiến thứ ba. Ông ấy đã đề cập điều đó cách đây ít lâu. Tôi không hiểu logic của ông ấy lắm. Lãnh đạo Mỹ đã nhiều lần tuyên bố sẽ không trực tiếp chiến đấu chống lại Nga, vì điều đó đồng nghĩa với việc khơi mào Thế chiến 3. Tuy nhiên sau đó, ông ấy lại nói rằng cần ngăn chặn Moscow và Kiev phải giành được chiến thắng. Vị Ngoại trưởng lưu ý thêm Nga và Hoa Kỳ không hề có kênh đối thoại. Ông giải thích quân đội Mỹ nói rằng Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ Mark Milley thi thoảng vẫn điện đàm với Tổng Tham mưu trưởng Nga tướng Valery Gerasimov. Hai Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin đã liên lạc với người đồng cấp Nga Sergei Shoigu một vài lần trong giai đoạn xảy ra xung đột ở Ukraine. Đó là điều tốt và hữu ích cho quan hệ hai nước, nhưng cần hết sức cẩn trọng với thông tin này. Chưa dừng lại ở đó, thì Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov còn cho biết là một quan chức Lầu Năm Góc giấu tên đã nói rằng Hoa Kỳ không thể ngăn chặn nỗ lực tấn công bán đảo Crimea của lực lượng vũ trang Ukraine. Theo ông, đây là một sự thay đổi lớn của Hoa Kỳ. Chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn trên kênh truyền hình 1 của Nga, ông Lavrov nói, một quan chức giấu tên của Lầu Năm Góc đã xác nhận Washington không thể cấm Kiev triển khai lực lượng vũ trang trên lãnh thổ mà Mỹ tin là thuộc về Ukraine. Theo ông Lavrov, đó là một sự thay đổi lớn tại Mỹ, vì trước đây các quan chức cấp cao của Hoa Kỳ đã công nhận việc người dân Crimea lựa chọn gia nhập Nga. Vị Ngoại trưởng kể lại, vào năm 2013 đến 2017, Nga đã tổ chức các cuộc hội đàm song phương với Ngoại trưởng Hoa Kỳ, khi đó là ông John Kerry. Trong một cuộc trao đổi, ông Kerry đã nói rằng Mỹ nhận thức rõ lựa chọn của người dân Crimea là chân thành, không có gì phải nghi ngờ. Tuy nhiên, bằng cách nào đó, chúng ta phải chính thức hóa bằng cách tổ chức lại một cuộc trưng cầu dân Ý, mời Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu, Liên Hợp Quốc và một số tổ chức khác giám sát, bởi vì cuộc trưng cầu do Nga tổ chức diễn ra quá vội vàng. Sky News cho biết là Vương quốc Anh đã cam kết gửi trực thăng Viking cho quân đội Ukraine như một phần của nỗ lực liên tục yểm trợ cho quốc gia Đông Âu. Cụ thể, Bộ Quốc phòng Anh cho biết Hải quân Hoàng gia đã cung cấp khóa huấn luyện sử dụng trực thăng Viking cho 10 nhóm phi hành đoàn thuộc lực lượng vũ trang Ukraine để Kiev tăng cường khả năng tìm kiếm và cứu nạn. Gói viện trợ này lần đầu tiên được công bố vào tháng 11. Trong thời gian tới, thì 3 trực thăng Westland Viking dự kiến sẽ được chuyển giao cho Ukraine. Theo Sky News, nhiều khả năng ít nhất một chiếc Viking đã được chuyển đến Ukraine.
Moscow đã nhiều lần chỉ trích việc các nước phương Tây chuyển giao vũ khí cho Kiev, cho rằng các nước đang cố tình leo thang căng thẳng. Nga đã nhiều lần tuyên bố khí tài mà phương Tây cấp cho Ukraine sẽ trở thành mục tiêu tấn công hợp pháp. Thưa quý vị, kết quả từ cuộc khảo sát do một công ty thăm dò ý kiến độc lập tiến hành cho thấy người Nga ngày càng bi quan về triển vọng tương lai của đất nước giữa lúc cuộc xung đột ở Ukraine kéo dài. NHK cho biết công ty Levada Center của Nga đã tiến hành cuộc khảo sát trực tiếp trong tháng này với hơn 1.600 công dân Nga từ 18 tuổi trở lên. Khi được hỏi về triển vọng cho năm tới, 70% số người được hỏi cho rằng cả nền chính trị và kinh tế Nga đều sẽ đối mặt với thách thức lớn hơn, khoảng 20% kỳ vọng tình hình sẽ ổn định. Xét về tình hình năm 2022, 76% người tham gia khảo sát thừa nhận Nga đã gặp khó khăn hơn so với năm 2021. Tỷ lệ những người đánh giá tình hình đang ngày một khó khăn cho Nga tăng 21 điểm phần trăm so với con số thu được từ một cuộc khảo sát tương tự vào năm ngoái. 53% người tham gia khảo sát chia sẻ năm nay bản thân họ và gia đình đã gặp nhiều khó khăn hơn so với năm ngoái. Khi được yêu cầu chọn ra sự kiện lớn trong năm, 46% người chọn chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. 34% chọn giai đoạn huy động quân dự bị bổ sung, 21% chọn các biện pháp trừng phạt kinh tế từ Mỹ và châu Âu. Chính phủ Nga đã chỉ định Levada Center là một cơ quan đặc vụ nước ngoài và cáo buộc công ty này hoạt động gián điệp. Dù vậy, công ty vẫn tiếp tục tiến hành các cuộc khảo sát và phân tích. Ở khu vực châu Á, hôm 29 tháng 12, tờ Liberty Times cho biết lực lượng phòng vệ của đảo Đài Loan đang có kế hoạch mua thêm tên lửa Stinger từ Mỹ để đáp ứng nhu cầu củng cố hệ thống phòng không. Để đáp ứng nhu cầu hiện đại hóa lực lượng phòng vệ, Đài Loan đã sản xuất và mua sắm nhiều loại vũ khí khác nhau như súng lục, súng cối và súng máy, đồng thời tiếp tục trang bị thêm các loại vũ khí cần thiết khác bao gồm cả tên lửa Sting. Theo ngân sách của cơ quan phòng vệ Đài Loan cho năm tài khóa 2023, hòn đảo dự định sẽ mua 500 tên lửa Stinger. Trong đó 250 quả sẽ được trao cho lực lượng trên bộ và 250 quả trong số đó sẽ được bàn giao cho lực lượng phòng vệ trên biển. Tất cả đơn hàng dự kiến được giao cho năm 2025. Bên cạnh đó, hòn đảo còn cho biết sẽ tăng cường tập trận bắn đạn thật để nâng cao năng lực tác chiến. Hôm 29 tháng 12, tờ Nikkei Asia đưa tin Hoa Kỳ đã lên tiếng ủng hộ việc cải cách nghĩa vụ quân sự ở đảo Đài Loan trong bối cảnh vùng lãnh thổ này đang phải đối mặt với nhiều thách thức. Theo quy định mới được ban hành và có hiệu lực từ mùng 1 tháng 1 năm 2024, mọi nam giới ở Đài Loan từ 18 tuổi trở lên sẽ phải thực hiện nghĩa vụ quân sự bắt buộc trong vòng 1 năm thay vì 4 tháng như hiện tại. Theo các nhà quan sát, việc cải cách này được cho là sẽ thu hút sự ủng hộ của cả Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa trong việc hỗ trợ lâu dài cho hòn đảo. Một phát ngôn viên của Nhà Trắng cho biết phía Hoa Kỳ hoan nghênh những cải cách gần đây của Đài Loan, đặc biệt là việc gia hạn nghĩa vụ quân sự, vì điều đó thể hiện cam kết của hòn đảo trong việc nâng cao năng lực tự vệ và tăng cường khả năng răn đe trong khu vực. David Schack, một nhà nghiên cứu tại Hội đồng Quan hệ Đối ngoại đánh giá, kéo dài nghĩa vụ quân sự bắt buộc từ 4 tháng lên 1 năm là một quyết định cực kỳ quan trọng nhằm tăng cường khả năng tự vệ của Đài Loan. Trước đây, lực lượng dự bị vốn là một điểm yếu lớn của hòn đảo. Bài học quan trọng rút ra từ cuộc xung đột Ukraine là chúng ta không thể chỉ dựa vào những quân nhân chuyên nghiệp khi bùng nổ giao tranh. Đài Loan đã chứng tỏ họ hiểu được vấn đề này và đang thực hiện các bước quan trọng để chuẩn bị cho mọi tình huống. Đồng tình với quan điểm trên, Jack Cooper, thành viên cấp cao của Viện Doanh nghiệp Mỹ nhận định, lực lượng phòng vệ Đài Loan hiện nay quá nhỏ và không được đào tạo bài bản. Nỗ lực cải cách sẽ giải quyết được cả hai vấn đề là gia tăng quân số và cải thiện khả năng đào tạo. Về phía Hoa Kỳ, chính quyền của Tổng thống Joe Biden hoan nghênh quyết định của đảo Đài Loan. Đây không chỉ là động lực để hòn đảo củng cố khả năng phòng thủ, mà còn là yếu tố giúp gia tăng sự ủng hộ của lưỡng đảng Hoa Kỳ trong việc hỗ trợ thêm cho Đài Loan. Jacob Stokes, một thành viên cao cấp của Trung tâm An ninh Mỹ cho rằng, trường hợp của Ukraine đã cho thấy Quốc hội Hoa Kỳ sẵn sàng hơn trong việc giúp đỡ những đối tác tự chủ, biết dựa vào sức mình. Hôm 29 tháng 12, tờ Nikkei Asia Nhật Bản đưa tin các công ty của nước này đang hoạt động tại đảo Đài Loan đang để mắt xem xét mạng lưới hầm trú ẩn tránh bom trải rộng khắp hòn đảo. Các doanh nghiệp kỳ vọng những công trình này sẽ là một biện pháp đảm bảo an toàn cho công dân, người lao động Nhật Bản và gia đình họ nếu căng thẳng eo biển Đài Loan bùng phát thành khủng hoảng quân sự. Theo ước tính, hiện có khoảng 20.000 công dân Nhật Bản sống lâu dài ở Đài Loan và khoảng 40.000 người ghé thăm hòn đảo, bao gồm các doanh nhân và khách du lịch. Một nguồn tin ngoại giao Nhật Bản cho biết Tokyo cần chuẩn bị khả năng sơ tán và đảm bảo an toàn cho công dân Nhật Bản ở quy mô chưa từng có trong trường hợp xảy ra khủng hoảng eo biển Đài Loan. Theo nguồn tin từ một hãng hàng không hàng đầu của Nhật Bản, với tình hình và công suất hiện tại, việc sơ tán 40.000 người từ Đài Loan đến Nhật Bản bằng các chuyến bay thương mại sẽ mất ít nhất 1 tháng. Đó là chưa kể đến việc số lượng chuyến bay giữa Nhật Bản và Đài Loan đã bị cắt giảm đáng kể do đại dịch Covid-19. Điều này có nghĩa là chỉ một số ít công dân Nhật Bản ở Đài Loan có thể trở về nước trong trường hợp khủng hoảng nổ ra.
Theo cơ quan cảnh sát Đài Loan, hiện có khoảng 105.000 nơi trú ẩn trên khắp hòn đảo, cung cấp sức chứa 86 triệu người. Con số này nhiều gấp hơn 3 lần dân số của hòn đảo, với khoảng 24 triệu người, bao gồm cả cư dân nước ngoài. Ngoài ra, quy định của Đài Loan còn yêu cầu các cơ sở công cộng như trường học, cũng như văn phòng và căn hộ cao từ 6 tầng trở lên phải có hầm tránh bom. Trong những tháng gần đây, tình hình ở eo biển Đài Loan đã xấu đi trông thấy khi Trung Quốc liên tiếp tổ chức các cuộc tập trận quân sự xung quanh hòn đảo. Bắc Kinh đã tuyên bố Đài Loan là một phần lãnh thổ không thể tách rời của mình và không loại trừ khả năng sáp nhập hòn đảo bằng vũ lực. Quan hệ Trung Nhật cũng đang không mấy hòa hảo. NHK đưa tin hôm 29 tháng 12, lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản cho biết là đã phát hiện 4 tàu của chính phủ Trung Quốc di chuyển ngay bên ngoài lãnh hải Nhật, xung quanh quần đảo tranh chấp Senkaku mà Bắc Kinh gọi là điếu ngư thuộc khu vực biển Hoa Đông. Theo NHK, các quan chức Nhật Bản đang cảnh giác và tiếp tục giám sát chặt chẽ để ngăn tàu Trung Quốc đi vào lãnh hải nước này. Theo Nhật Bản, trong năm nay, tính đến ngày 29 tháng 12, tàu của chính phủ Trung Quốc đã xuất hiện ở khu vực tiếp giáp với Senkaku trong 334 ngày. Đây là con số cao nhất kể từ khi chính phủ Nhật Bản tuyên bố mua quần đảo Senkaku từ một chủ sở hữu tư nhân Nhật Bản vào năm 2012. Con số cao nhất trước đó được ghi nhận là 333 ngày vào năm 2020. Chính phủ Nhật Bản đã khẳng định quần đảo Senkaku là một phần vốn có của lãnh thổ Nhật Bản. Tuy nhiên, Trung Quốc cũng tuyên bố chủ quyền khu vực này và gọi là đảo điếu ngư. Theo NHK, từ ngày 22 đến 25 tháng 12, các tàu của chính phủ Trung Quốc đã di chuyển trong 72 giờ 45 phút trong vùng lãnh hải của Nhật Bản, ngoài khơi quần đảo tranh chấp. Phía Tokyo cho rằng đây là khoảng thời gian tàu Bắc Kinh xâm nhập dài nhất từ trước đến nay kể từ năm 2012. Các quan chức lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản tuyên bố sẽ hợp tác chặt chẽ với các cơ quan liên quan và phản ứng một cách bình tĩnh, kiên quyết để bảo vệ lãnh thổ và vùng biển của Nhật Bản. Hôm 29 tháng 12, tờ Taiwan News đưa tin lãnh đạo đảo Đài Loan, bà Thái Anh Văn đã kêu gọi Nhật Bản tăng cường hợp tác để bảo vệ và duy trì an ninh trật tự trong khu vực. Lời kêu gọi được bà Thái đưa ra trong khuôn khổ chuyến thăm của một phái đoàn Nhật. Trong bài phát biểu tại văn phòng của mình, bà Thái Anh Văn cảm ơn sự hỗ trợ từ phía Tokyo trong đại dịch Covid-19. Bà cũng cho biết đôi bên đã nối lại hoạt động du lịch từ 2 tháng trước. Ngoài du lịch, nhà lãnh đạo cũng hy vọng Đài Loan và Nhật Bản có thể tăng cường trao đổi trong các lĩnh vực như kinh tế, thương mại và an ninh để cùng nhau ứng phó với những thách thức của thời kỳ hậu đại dịch. Ngoài ra, bà Thái cũng khẳng định cả Nhật và Đài Loan đều đang phải đối mặt với những thách thức chung trong khu vực. Hòn đảo đã điều chỉnh và tăng cường khả năng phòng vệ của mình, trong đó đáng kể nhất là việc áp dụng nghĩa vụ quân sự bắt buộc 1 năm với công dân. Ngoài ra, Đài Loan sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với các đối tác đồng minh để cùng nhau duy trì hòa bình và ổn định khu vực. Về phía Nhật Bản, nghị sĩ Seko Hiroshige, người đứng đầu phái đoàn, đã hoan nghênh các chính sách phòng vệ của Đài Loan và tin tưởng rằng hòn đảo hoàn toàn có khả năng tự vệ trước những khó khăn và áp lực. Ông Seko cũng cho biết Tokyo đã thay đổi và kiện toàn chiến lược an ninh quốc gia của mình, trong đó cam kết tăng đáng kể ngân sách quốc phòng và khả năng phòng thủ. Vị nghị sĩ này cũng bày tỏ hy vọng trong tương lai Đài Loan và Nhật Bản sẽ ngày càng hợp tác hơn nữa để xây dựng một khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do, an toàn và rộng mở. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm 29 tháng 12, nhà phân tích người Liban Nida Shabi chia sẻ với TASS rằng cuộc gặp giữa các bộ trưởng quốc phòng Syria và Thổ Nhĩ Kỳ diễn ra tại Moscow vào ngày 28 tháng 12 sẽ mở đường cho nhiều kênh liên lạc tích cực hơn giữa hai nước này. Cụ thể, chuyên gia Shabi hoan nghênh việc tổ chức các cuộc đàm phán giữa Bộ trưởng Quốc phòng Syria và Thổ Nhĩ Kỳ sau 12 năm gián đoạn. Theo ông, đây là cột mốc đánh dấu bước đột phá lịch sử trong quan hệ hai nước. Ông chỉ ra việc nối lại đối thoại giữa Bộ trưởng Quốc phòng có thể mở đường cho cuộc gặp cấp cao giữa Tổng thống Syria Bashar al-Assad và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan trong thời gian tới. Hướng phát triển quan hệ tốt đẹp này là thành quả từ những nỗ lực to lớn của Nga nói chung và Tổng thống Vladimir Putin. Vị chuyên gia nhận định thêm, rõ ràng vẫn còn tồn tại những mâu thuẫn nhất định giữa Syria và Thổ Nhĩ Kỳ, nhưng điều quan trọng nhất là hai nước sẵn sàng vượt qua bất đồng và tiến về phía trước. Ông Shabi lưu ý đã có sự thay đổi trong cán cân quyền lực, điều này sẽ có tác động tích cực đến tình hình khu vực. Nhà phân tích cho biết thêm, ông kỳ vọng sẽ có nhiều hoạt động ngoại giao giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Syria trong 6 tháng tới. Đáng chú ý, ông Shabi đánh giá kể từ năm 2011, Mỹ và đồng minh đã bóp nghẹt Syria bằng các biện pháp trừng phạt. Các nước dường như kỳ vọng một cái kết không quá tốt đẹp cho quan hệ Thổ Nhĩ Kỳ-Syria. Họ khó có thể chấp thuận việc Thổ Nhĩ Kỳ hội đàm với chính phủ Syria. Nhận định trên được đưa ra sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Nga, Syria và Thổ Nhĩ Kỳ tổ chức cuộc họp 3 bên tại Moscow. Các bên đã thảo luận về cuộc khủng hoảng Syria, vấn đề người tị nạn và nỗ lực chung chống lại các nhóm cực đoan. Bộ Quốc phòng Nga nêu rõ các bên đã nhấn mạnh sự cần thiết phải duy trì đối thoại để tiếp tục nỗ lực ổn định tình hình ở Syria và khu vực nói chung. Liên quan đến Thái Lan, Reuters đưa tin hôm 29 tháng 12, nền kinh tế của quốc gia Đông Nam Á này trong tháng 11 đã cải thiện nhờ du lịch dần phục hồi, cùng với đó là áp lực giá cả cũng đã giảm bớt.
Theo Reuters, mức tăng trưởng của nền kinh tế lớn thứ hai Đông Nam Á đã tụt lại so với các nước trong khu vực do ngành du lịch chỉ mới bắt đầu phục hồi sau đại dịch. Việc Trung Quốc mở cửa biên giới trở lại sẽ là động lực thúc đẩy ngành du lịch Thái Lan. Trung Quốc vốn chiếm gần 1/3 trong số khoảng 40 triệu khách du lịch nước ngoài của Thái Lan vào năm 2019, thời điểm trước khi đại dịch xảy ra. Đầu tuần này, Bộ trưởng Tài chính Thái Lan Akhom Tempitea Paisit cho biết là nền kinh tế đất nước có thể tăng tốc trong năm tới và đạt mức tăng trưởng 3,8% nếu khách du lịch Trung Quốc quay trở lại. Đây là khoản bù đắp cho hoạt động xuất khẩu bị trì trệ. Ông dự đoán năm nay mức tăng trưởng kinh tế sẽ đạt 3,1 hay 3,2% sau khi tăng 1,5% vào năm ngoái. Đây là một trong những mức tăng trưởng chậm nhất ở Đông Nam Á. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, theo Reuters đưa tin, hôm 29 tháng 12, sân bay quốc tế Buffalo, Niagara đã được dọn dẹp vào hôm 28 tháng 12, vài ngày sau khi trận bão tuyết Giáng sinh xảy ra, chôn vùi thành phố lớn thứ hai của bang New York trong màn tuyết trắng. Cảnh quay từ trên cao cho thấy Buffalo vẫn bị bao phủ bởi một màu trắng xóa. Một số máy xúc tuyết đang hoạt động ở đường băng của sân bay. Theo Reuters, trận bão tuyết xảy ra vào dịp Giáng sinh vừa qua là dữ dội nhất trong 45 năm qua. Đây là một phần của đợt bão mùa đông. Nhiệt độ đóng băng được ghi nhận ở tận phía nam biên giới Mỹ-Mexico trong nhiều ngày. Vô số người đã thiệt mạng trên toàn nước Mỹ, trong đó có ít nhất 38 người ở khu vực Buffalo. Cơn bão đã dần suy yếu và chuyển thành mưa rào vào đầu ngày 28 tháng 12. Dịch vụ Thời tiết Quốc gia Mỹ cho biết là Buffalo là nơi đầu tiên bão đổ bộ và hứng chịu lượng tuyết 140 cm kể từ cuối tuần trước. Cơn bão tuyết đã chôn vùi hàng trăm phương tiện bao gồm máy xúc tuyết, xe cứu thương và xe kéo. Đoạn phim được chia sẻ trên mạng xã hội cho thấy là những chiếc ô tô xếp hàng để nhận nước sạch ở thành phố Jackson, bang Mississippi vào hôm 28 tháng 12. Theo Reuters, nguồn cung nước đã trở nên khan hiếm do đường ống nước bị vỡ và nhiệt độ đóng băng trong dịp lễ Giáng sinh hồi cuối tuần qua. Được biết vào hôm 25 tháng 12, chính quyền Jackson đã yêu cầu cư dân địa phương đun sôi nước máy do áp suất nước trên toàn thành phố giảm. Các đội bảo trì đã tiếp tục sửa chữa các đường ống bị hỏng, nhưng thành phố vẫn đang trải qua tình trạng thiếu nước trầm trọng. Kể từ đó, một số địa điểm phân phối nước cũng giảm khả năng hoạt động. Thành phố Jackson vốn là thủ phủ của bang Mississippi, có dân số 150.000 người. Theo Reuters, từ lâu khu vực này đã phải đối mặt với tình trạng chất lượng nước kém. Hồi tháng 8, do hậu quả của lũ lụt, nguồn cung cấp nước cho thành phố đã ngừng hoạt động trong vài ngày. Reuters cho biết, sau 11 năm chiến tranh xảy ra liên miên khiến sản lượng sụt giảm mạnh, sản lượng dầu ô liu ở Syria đã dần phục hồi vào năm 2022 và dự kiến có thể thúc đẩy xuất khẩu. Theo Reuters, dù sản lượng dầu ô liu của Syria đã tăng nhưng vẫn chưa bằng con số trước khi chiến tranh nổ ra là 198.000 tấn. Nguyên nhân được xác định là do biến đổi khí hậu và tác động từ các biện pháp trừng phạt kinh tế. Abir Jawhar, trưởng phòng phụ trách về mặt hàng ô liu thuộc Bộ Nông nghiệp Syria hy vọng dầu ô liu sẽ được xuất khẩu sang các nước châu Âu, Hoa Kỳ và châu Á trong nỗ lực phục hồi ngành công nghiệp. Trước đây, xuất khẩu chỉ chiếm 50% sản lượng của cả nước. Theo Reuters, ngoài các biện pháp trừng phạt và biến đổi khí hậu, thách thức lớn nhất mà nông dân Syria phải đối mặt vẫn là giá phân bón cao và thiếu nhiên liệu trong bối cảnh khủng hoảng kinh tế đang hoành hành, khiến giá cả tăng và sức mua giảm. Sự bất ổn trong hoạt động sản xuất đã dẫn đến việc dầu ô liu của Syria được chào bán với giá quá cao để có thể cạnh tranh trên phạm vi toàn cầu. Đây cũng là yếu tố gây bất lợi cho mặt hàng chủ lực của quốc gia Trung Đông này. Được biết vào năm 2011, các cuộc biểu tình chống lại Tổng thống Bashar al-Assad đã nổ ra và leo thang thành một cuộc nội chiến, khiến cho hàng trăm nghìn người thiệt mạng, hàng triệu người mất nhà cửa. Nhiều nước khác đã can thiệp tình hình và khiến Syria bị chia cắt. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.